Hello everyone, welcome back to Miss Hung's lesson today. How do you feel? Good or very good? Yes, it's great. Now let's start our lesson today with Writing 6, Unit 6, Lesson 6C, Vocabulary, page 108. Before we start, make sure that you have with you Writing 6 Student's Book, Writing 6 Workbook, your notebook, your pen and pencil with you. Now, are you ready? Let's go. So in the previous lesson, we learned how to use will, be going to, and present continuous to talk about events in the future. Today, before we start, I want to ask you one question. Do you like watching films in your free time? Yes or no? Yes, maybe. So, what kind of movies or what kind of films do you like watching in your free time? Vậy thì trong thời gian rảnh, các bạn thích xem thể loại phim nào các bạn nhỉ? Yes, maybe cartoon, right? So, today we are going to learn some vocabulary about the topic, types of TV programs or films. Are you ready? Let's go. Now let's have a look at the first picture we have. Game show. Now let's listen. Game show. Game show. Okay, game show, các bạn hiểu là gì nhỉ? Very good là trò chơi truyền hình. Chẳng hạn như chúng ta có những game show nào nổi tiếng ở Việt Nam các bạn nhỉ? Perfect, chẳng hạn như mình có là Nhanh như chớp. Ok, hãy chọn giai đúng hoặc là Ai là triệu phú, không chứ nào? Now, number 2 we have Science fiction. Science fiction. Science fiction là một phim khoa học viễn tưởng, or maybe we can say sci-fi. Đôi khi chúng ta có thể dùng dạng viết tắt của nó, đó là sci-fi các bạn nhé. Now, number 3 we have Soap opera. Soap opera. Đây là phim hoặc là kịch dài tập. Now, number 4 Thriller. Thriller. Thriller là một thể loại phim kịch tính hoặc là giật gân các bạn nhé. Now, number 5 Cookery show. Cookery show. là những show, những chương trình truyền hình mà như thế nào nhỉ? Very good, những chương trình về nấu ăn. So for example, we have like Master Chef. Okay, chẳng hạn như mình có một chương trình rất là nổi tiếng đó là Master Chef, vua đầu bếp, đúng chứ nào? Now number 6 over here. Documentary. Documentary. Vậy documentary nghĩa là phim tài liệu, là một loại phim mà cung cấp những thông tin, tài liệu về một chủ đề hoặc là một vật, một sự kiện nào đó. You got it, right? Now the next one, number 7. Action adventure. Action adventure. Action hoặc là adventure là một dạng phim có nghĩa là phim hành động hoặc là phim phiêu lưu. You got it, right? Now the next one, number 8. Fantasy. Fantasy. Fantasy nghĩa là phim có yếu tố thần tiên này, yếu tố thần thoại, phép màu. Okay. And the next one. Animation cartoon. Animation cartoon. Và thể loại phim cuối cùng đó chính là phim hoạt hình. You got it, right? Now let's listen again and repeat all the words. You ready? Let's go. Number 1, game show. Game show. Number 2, science fiction. Science fiction. Alright. Number 3, soap opera. Soap opera. Alright. And number 4, thriller. Thriller. Number 5, cookery show. Cookery show. Number 6, documentary. Documentary. Now, number 7, action. Action. Adventure. Adventure. And number 8, fantasy. Fantasy. And the last one, animation. Animation. Or cartoon. Cartoon. So you can pause the video to practice pronouncing all the words one more time if you like. Alright? Các bạn có thể dừng video để có thể luyện tập đọc hết tất cả những từ vựng này một lần nữa các bạn nhé.
So that's it for the vocabulary. Good job, everyone. Now it's time for you to use all the vocabulary that you have just learned. So here in this exercise, you will express your opinion, alright? So you will use the adjectives to discuss TV programs or films as an example. Trong bài tập này thì chúng ta sẽ có cơ hội thực hành những từ vựng mà chúng ta đã vừa học. Các bạn sẽ bày tỏ quan điểm của mình và sử dụng những tính từ dưới đây để có thể thảo luận, bàn luận về một chương trình TV hoặc là một loại phim, giống như trên ví dụ này. Okay, so now let's have a look at the adjectives in this exercise. Chúng ta hãy cùng nhìn vào những ví dụ về tính từ ở dưới đây các bạn nhé. So the first one, good. Đương nhiên rồi, good ở đây nghĩa là tốt. Okay, next one, great. Tuyệt vời. Interesting, thú vị. Educational. Do you remember what it means? Very good. Educational có nghĩa là có tính giáo dục các bạn nhé. Next one, fantastic. Fantastic có nghĩa là tuyệt vời, rất là tốt. Okay. And the next one, amusing or funny. Cả hai từ này đều có nghĩa đó là có tính giải trí này hoặc là hài hước. Ok. Vậy nếu các bạn dùng những tính từ ở trong hàng đầu tiên này thì có nghĩa là bạn yêu thích phim hoặc là chương trình TV này. And the next adjectives are okay or not bad. Những tính từ tiếp theo là okay này hoặc là not bad thì nó có nghĩa là mình đang ở trung lập thôi, tức là mình không thích cũng không phải là ghét phim hoặc là chương trình TV này các bạn nhé. And the last one, silly, ngớ ngẩn, childish, trẻ con, awful, tồi tệ, boring, chán và terrible, nghĩa là kinh khủng. Ok, vậy thì các bạn nghĩ xem là if you use these adjectives, you like or you dislike the TV programs or films. Very good. If you use these adjectives, it means that you dislike, you don't like the kind of TV programs or films. Okay? Vậy nếu các bạn dùng những tính từ này thì có nghĩa là các bạn không thích thể loại phim hoặc là chương trình TV này. You got it right? So pay attention. You can use suitable intonation to show your feelings, and this will help your listener to understand you better. For example, if you like the TV programs, you can say, they are fantastic, they are amusing, they are interesting, I love it. Và nếu như các bạn cũng không hẳn là thích hay là ghét về cái chương trình TV này, so you can say, I think they are okay, they are not bad. And the last one, if you don't like the TV programs or films, you can say, I find them boring. I find them terrible. I find them childish. So, now let's have a look at the example right here. Bây giờ các bạn sẽ nhìn vào ví dụ cho một cái phần thảo luận nhỏ ở dưới đây các bạn nhé. Let's listen. What do you think of documentaries? I find them boring. I prefer science fiction films. What do you like watching? I love thrillers. They're fantastic. So what kind of TV program mentioned in this example, guys? Very good. It is documentary. Okay, so you may ask like this. What do you think of documentaries? Vậy các bạn lưu ý nhé. Khi chúng ta muốn hỏi về cảm nhận của đối phương về một thể loại phim hoặc là show truyền hình nào đó thì mình có thể sử dụng cấu trúc đó là What do you think of? And then the type of TV programs or films. Alright? And to answer, you can use the structure I find them or they are. For example, I find them boring or they are fantastic. You got it, right? And pay attention. If you don't like the mentioned TV programs or films, for example, if you don't like documentaries, then you can mention the type of TV programs or films that you prefer instead. Vậy các bạn ơi, nếu như chúng ta không thích thể loại phim hoặc là chương trình TV mà đã được hỏi trước đó, thì trong câu trả lời chúng ta có thể bổ sung thêm cái thông tin về thể loại phim hoặc là chương trình TV mà các bạn yêu thích bằng cách sử dụng cấu trúc sau, đó là I prefer something.
For example, I prefer science fiction films. You got it, right? And now, when you want to ask somebody's favorite TV programs or films, you can use the structure. What do you like watching? Okay, vậy nếu các bạn muốn hỏi về thể loại phim hoặc là chương trình TV yêu thích của đối phương thì các bạn có thể dùng câu đó là What do you like watching? And to answer, you can use the structure. I love something. For example, I love thrillers. I love documentaries. I love cartoon. You got it, right? And one more note for you. In this discussion session, you have to use the vocabulary that you have just learned in the previous part about types of TV programs and films. Vậy các bạn lưu ý là chúng ta sẽ sử dụng những từ vựng về chương trình TV hoặc là thể loại phim mà mình đã được học ở trong phần trước đó. So now, it's time for you to pause the video and practice with your partner. Let's go. So have you finished? Okay, so good job everyone. Pay attention. You can use your own answers in your discussion. But in today's lesson, I'm going to show you some of my suggestions in this exercise. Now let's listen. What do you think of game shows? I find them amusing. What do you like watching? I prefer cookery shows. They're great. What do you think of soap operas? I find them awful. I prefer documentaries. What do you like watching? I love soap operas. They're good. What do you think of action films? They're not bad. I prefer fantasy films. What do you like watching? I love animation films. They're funny. So that's it for this exercise. Excellent job, everyone. In this exercise, you will think what the future of entertainment will be and then make a discussion in pairs. Ở trong bài tập này, các bạn sẽ nghĩ và thảo luận về câu hỏi đó là ở trong tương lai thì ngành giải trí sẽ trở nên như thế nào. So this is one example for you. People will use the VR headsets to watch films. Người ta sẽ sử dụng kính thực tế ảo để có thể xem phim. Okay, so you can use the structure. People will use something to do something để có thể nói là người ta sử dụng cái gì đó để làm việc gì đó. Okay, so at home, try to think and imagine as much as you can and then express your opinion about this topic with your partner. Okay, pay attention. There is no right or wrong in this exercise. It just depends on how creative you are. You got it, right? So that's it for today's lesson. Good job, everyone. Now, to sum up, today we have learned a lot of new words about types of TV programs and films. So we have finished Unit 6, Lesson Vocabulary, page 108. For homework and more practice, please remember to review all the language points that we have learned today. Do the exercise in your workbook, page 56, and access the actualhome.com.vn for further practice resources. That is also the end of today's lesson. Thanks a lot and goodbye.